Chào anh em nha. Với số tiền nhỏ anh em mình khó có thể mua được con máy hàng ngon, bổ và rẻ. Nhưng với dòng sản phẩm máy hàng Mix Sasuke, hai chế độ làm việc, anh em có thể hàng que và hàng Mix thì có thể làm được điều đó nha anh em ha. Khả năng hàng tuyệt vời, có thể hàng được sắc mỏng. Đây anh em xem nha. Dòng hàng lớn vẫn hàng được bình thường. Đó, đây rất là dễ hàng luôn, rất là dễ hàng và thao tác rất là dễ dàng ha. Và khả năng của dòng sản phẩm này á, thì vừa hàng Mix vừa hàng que, giúp cho anh em mình có thể dễ dàng thao tác để cao anh em thợ hàng mới nha. Đây con máy hàng Mix Sasuke ngon, bổ và rẻ, anh em có thể đặt hàng và liên hệ với Điện Máy Hờ Viên Máy Móc Việt Nam để trải nghiệm về dòng sản phẩm máy hàng này nha. Cảm ơn anh em.